Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Duyên Khởi và Tính Không. Tập 4. Tính Không. Bí mật của tự do nội tâm. Trong tập trước, series đã phân tích sự khác biệt giữa phàm phu và bậc thánh, làm rõ rằng ranh giới ấy không nằm ở hình thức bên ngoài mà ở chiều sâu nhận thức về duyên khởi và tính không. Trong dòng mạch của Phật Pháp, tính không là một trong những giáo lý sâu sắc nhất, đồng thời cũng là giáo lý dễ bị hiểu lầm nhất. Khi Đức Dalai Lama giảng về tính không, Ngài không tiếp cận chủ đề này bằng cách phủ nhận thế giới, mà bằng cách soi sáng cách thế giới thực sự tồn tại. Ngài cho thấy rằng, tính không không có nghĩa là không có gì tồn tại, mà là không có pháp nào tồn tại với tư tính cố định độc lập từ phía chính nó. Ngài khởi đầu bằng cách nhắc lại rằng, phần lớn khổ đau của con người bắt nguồn từ việc bám chấp vào những gì được cho là thật sự tồn tại. Con người tin rằng có một cái tôi vững chắc, có những cảm xúc thật sự thuộc về mình, có những hoàn cảnh thật sự đối nghịch với mình và có một thế giới thật sự tồn tại độc lập với nhận thức. Chính những niềm tin ấy tạo ra sợ hãi, tham lam, sân hận và vô số xung đột. Tính không, theo lời Đức Dalai Lama, chính là phương thuốc giải trừ những bám chấp ấy, không bằng cách phá hủy thế giới, mà bằng cách phá hủy những nhận thức sai lầm về thế giới. Ngài giải thích rằng, khi nói các pháp là không, điều đó có nghĩa là không thể tìm thấy trong bất kỳ pháp nào một bản chất tồn tại độc lập, không phụ thuộc vào nhân duyên, điều kiện, khái niệm và sự quy ước. Nếu phân tích một sự vật bất kỳ, dù là thân thể, cảm xúc, suy nghĩ hay một vật thể bên ngoài, thì đều không thể chỉ ra một phần nào có thể nói. Đây chính là bản chất tự có của nó. Mỗi phần đều phụ thuộc vào các phần khác, và toàn thể cũng chỉ tồn tại nhờ sự hội tụ của nhiều yếu tố. Đức Dalai Lama đưa ra những ví dụ giản dị nhưng sâu sắc. Một cái bàn không tồn tại như một thực thể độc lập. Nó tồn tại nhớ gỗ, nhớ công sức của người thợ, nhớ hình dạng được quy ước là bàn, nhờ chức năng được con người sử dụng và nhờ ngôn ngữ gán cho nó một danh xưng. Nếu tách rời tất cả những yếu tố ấy, không thể tìm thấy một cái bàn tự tồn tại. Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là cái bàn không tồn tại, mà là nó tồn tại trong mối quan hệ duyên sinh, phụ thuộc và quy ước. Ngài nhấn mạnh rằng, sự hiểu lầm phổ biến nhất về tính không là cho rằng tính không đồng nghĩa với hư vô, với phủ định hoàn toàn mọi sự tồn tại. Nhưng đây là một cực đoan khác, không khác gì cực đoan chấp có. Phật Pháp không rơi vào hai cực đoan ấy, mà đi theo con đường trung đạo. Các Pháp không có tự tính, nhưng vẫn tồn tại, vẫn vận hành, vẫn tạo ra kết quả trong thế giới duyên sinh. Chính vì vậy, tính không không phủ nhận nhân quả, không phủ nhận đạo đức, không phủ nhận tu tập, mà ngược lại, làm cho tất cả những điều ấy trở nên có ý nghĩa sâu sắc hơn. Đức Dalai Lama nhấn mạnh rằng, nếu các pháp có tự tính, thì nhân quả sẽ không thể vận hành. Nếu mọi thứ tồn tại độc lập, cố định, thì không có lý do gì để chúng thay đổi, chuyển hóa hay tạo ra kết quả mới. Chính vì các pháp không có tự tính, nên chúng mới có thể thay đổi, mới có thể chịu ảnh hưởng của nhân duyên, và mới có thể chuyển hóa từ khổ đau sang hạnh phúc, từ vô minh sang trí tuệ. Do đó, tính không không làm suy yếu nhân quả, mà chính là nền tảng sâu xa của nhân quả. Ngài tiếp tục dẫn dắt người nghe đi sâu hơn vào bản chất của cái tôi. Con người thường tin rằng có một cái tôi trung tâm, tồn tại liên tục từ quá khứ đến hiện tại và tương lai, làm chủ mọi suy nghĩ, cảm xúc và hành động. Tuy nhiên khi phân tích kỹ, không thể tìm thấy một thực thể như vậy. Cái được gọi là tôi chỉ là sự quy ước dựa trên dòng chảy của thân và tâm, dựa trên sự kết hợp của các uẩn và dựa trên thói quen nhận thức. Không có một điểm nào có thể chỉ ra là đây chính là tôi, một cách độc lập, tách rời khỏi các điều kiện khác. Đức Dalai Lama nhấn mạnh rằng, sự phủ nhận tự tính của cái tôi không dẫn đến sự phủ nhận kinh nghiệm chủ quan. Con người vẫn có cảm giác, suy nghĩ, ý định và trách nhiệm. Tuy nhiên, những điều ấy không dựa trên một cái tôi cố định, mà dựa trên dòng chảy duyên sinh của tâm thức,
Khi hiểu điều này, hành giả không còn bám chấp vào bản ngã và từ đó, nhiều khổ đau tâm lý tự nhiên được hóa giải. Trong lời giảng, Đức Dalai Lama nhắc đến luận sư Long Thọ, bậc đại luận sư của Trung Quán, người đã dùng lý luận sắc bén để phá vỡ mối quan niệm về tự tín. Long Thọ không chỉ nói rằng các pháp là không, mà còn chỉ ra rằng chính vì các pháp là không, nên chúng mới có thể tồn tại và vận hành. Đức Dalai Lama tiếp nối tinh thần ấy, khẳng định rằng nếu không có tính không, thì không thể có duyên khởi. Và nếu không có duyên khởi, thì tính không cũng không có ý nghĩa. Hai giáo lý này không tách rời, mà là hai mắt của cùng một thực tại. Ngài cũng nhấn mạnh rằng, việc hiểu tính không không chỉ là công việc của trí tuệ khái niệm, mà là tiến trình quán chiếu sâu sắc. Ban đầu, hành giả học hỏi giáo lý, nghe giảng, đọc kinh luận và suy tư về ý nghĩa của tính không. Tiếp đó, hành giả đem những hiểu biết ấy vào thiền quán, trực tiếp quan sát thân tâm, quan sát sự sinh diệt của cảm thọ, suy nghĩ và hiện tượng. Dần dần, cái nhìn về thực tại thay đổi, không còn dựa trên chấp trước, mà dựa trên trục nhận duyên sinh. Đức Dalai Lama khuyến khích người nghe không nên sợ hãi. Tính không. Ngài cho rằng, nhiều người e ngại giáo lý này vì họ sợ mất đi nền tảng của bản thân, sợ mất đi ý nghĩa của đời sống, sợ rơi vào hư vô. Nhưng thực tế, tính không không lấy đi ý nghĩa, mà mở ra một ý nghĩa sâu sắc hơn. Khi không còn bám chấp vào cái tôi và các pháp, con người trở nên tự do hơn, linh hoạt hơn và có khả năng yêu thương rộng mở hơn. Từ bi không còn bị giới hạn bởi bản ngã, mà lan tỏa đến tất cả chúng sinh, bởi không còn ranh giới cứng nhắc giữa ta và người. Ngài cũng nhấn mạnh rằng, tính không không chỉ là giáo lý dành cho những bậc học giả hay hành giả cao cấp, mà có thể được áp dụng ngay trong đời sống thường nhật. Khi đối diện với khó khăn, nếu quán chiếu rằng hoàn cảnh ấy không có tự tính cố định, không tồn tại vĩnh viễn, và chỉ là kết quả của nhiều nhân duyên, thì tâm thức sẽ bớt nặng nề, bớt tuyệt vọng và mở ra khả năng chuyển hóa. Khi đối diện với thành công, nếu thấy rằng thành công ấy cũng duyên sinh, không có bản chất cố định, thì tâm thức sẽ bớt kiêu ngạo, bớt bám chấp và giữ được sự khiêm tốn. Tập bôn khép lại ở đây, với trọng tâm là khẳng định rằng tính không không phải là hư vô, mà là chìa khóa mở ra trí tuệ, tự do và từ bi. Hiểu tính không là phá vỡ những xiềng xích vô minh. Sống với tính không là sống trong sự linh hoạt, tỉnh thức và không bị trói buộc. Ở những tập tiếp theo, dòng chảy này sẽ tiếp tục được đào sâu, đi vào giáo lý duyên khởi, trong mối liên hệ với thời gian, hành động và nhân quả, để từng bước hoàn thiện bức tranh toàn diện của con đường giải thoát trong Phật Pháp. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.